Vay tiền thấy lòng người, trả tiền rõ nhân phẩm. Cùng nghe bạn nhé. Số 1, trong cuộc đời ai cũng sẽ có những lúc cần tiền gấp. Những cái người mà sẵn sàng cho bạn vay tiền vào lúc ấy vô điều kiện thì chắc chắn họ sẽ là quý nhân của cuộc đời bạn. Số 2, hãy nhớ cho thật kỹ, đừng bao giờ làm tổn thương cái người mà đã từng cho bạn vay tiền, mượn tiền. Cảm giác này cực kỳ đau đớn. Cái thứ mà cho vay không lấy lời ở đây nó không phải chỉ dừng lại là tiền mà còn là sự tin tưởng, còn là sự động viên. Số 3, con người bây giờ rất là sợ đứng cho vay tiền và quỳ khi đòi lại. Lúc cho vay tiền thì tình cảm, nhưng mà lúc thu lại thì lại là kẻ thù. Số 4, ở thời đại này khi túng thiếu khó khăn nhất là điều gì? Là vay tiền. Những cái người mà sẵn sàng cho bạn